ice cream. Ây da, ây da, con chó con này ơi da, ây da. Cái này là trả về thôi con mua luôn rồi. Con cho hả luôn rồi. Nhớ nè, con cho hết vô nè. Trời ơi, con gái mấy con gái đi chợ đây đó. Ớt sợ ha. Mua có tí đồ. Không có dùng receipt đó nè. Con mới có 800 trong nhà bán con mình. Tôi xuống 400 rồi. Đâu. Ôi trời ơi. Ôi da. Giữ cái thẻ luôn đi nha. Ôi da. Ôi da. Ôi trời ơi. Ôi Trời, hôm nay đi chợ cho mẹ nó mà nó khóc lóc kìa, nó nói đi hết của nó mấy trăm. Receipt đâu rồi? But you got your sono. No, it's this one. Oh, okay. Thank you, baby. Thank you. Have a good evening. You too. Thank you. Đi xe nào á? Xe mình vừa ở đó đâu ở gặp đó. Nó ở đâu hả? Nhớ không? À nhớ rồi, quẹo vô cái chỗ đó đó. Đó, thấy rồi đó. Nó làm có tiền, hôm nay bắt nó đi chợ rồi nó khóc lóc như vậy đó. Con đi làm 2 ngày cuối tuần thôi á. Đó thấy không, nó khóc lóc, nó nói nó đi làm có 2 ngày cuối tuần thôi à. Không biết con hả? Giúp con. Nhà thích ăn cái gạo phô mai lắm. Nó là gạo Nhật á. Gạo Nhật mà trồng ở Mỹ. Nó dẻo, nó ngon mà nó rẻ lắm, 50 phao mà có. Kỳ trước nó 28 đồng. Giờ chắc phải có 30. Mà trong người đó hả, gạo Việt Nam kia 50 phao là nó 50 mấy đồng rồi. Mà ăn bây giờ ăn gạo Mỹ mà là gạo Nhật trồng ở Mỹ, nó dẻo, nó ngon. Cái này mình mua hả? Mua về mẹ con ra gội đầu cái đó. Cái này con sợ nó mình cấm cửa. Không sao. Dưa hấu bê lên để ở chân con đi. Nè qua anh đây. Rồi vô xe ngồi luôn đi. Đóng này xuống.
Ngồi mở cái đó ra coi. Khóa xe trong bóp á. Nè nè nè, đó thấy không? Bỏ lăn lóc nè. Bỏ cái này của mẹ vô trong bóp mẹ. Có côn bóp mẹ, còn cái thẻ đó cất đi. Con trả thẻ đó chưa? Trả rồi. Ngồi mở này. Ôi nóng quá. Không có nước cúng nữa. Quên mua nước. Trong xe không có chai nước nào hả? Hả? Rồi đi về nha. Có trong em. Có trong thì ba này. Sao cái kiến con chỉnh nó vô trong đây quá vậy? Con chỉnh là phải chỉnh ra để nhìn cái len bên cạnh. Có chỉnh. Thế sao con chỉnh vô cái đuôi xe của con? Chắc là ba chạy xe ra ba chỉnh. Có chỉnh. Vậy hả? Mới đây mà hết. Cái này nó có sạc trước. Mình sạc trước mình lên. Thường là người ta sạc này. Nhưng mấy cái kia, mấy cái mà mọi người dẫn dõng năm rồi nữa rồi. Vậy mà nó cũng sạc đầy nghe 8 tiếng, 10 tiếng. Ủa cái này có nói nghe bao nhiêu tiếng đâu? 25 tiếng. 25 á hả? 25. 35 tiếng á hả? Sạc một lần mà nghe đến 2-3 ngày. Thì bởi vậy. Trời ơi cái này 100 đồng nghe 3 ngày. Mà cái loại mẹ mua có 5 đồng, 8 đồng đó mà nghe cũng một ngày á, nghe 8 tiếng luôn vô chỗ làm mà không hết. Không hết điện đó. Cái này nó 35 tiếng, cái nãy mẹ quên ngó rồi là bao nhiêu tiếng. Chỉ cần 12 tiếng là đủ rồi, về mình sạc tiếp phải không?
lấy ra chưa? Đi giấy rồi. Không có 8.000 rồi đi 800 rồi. Rồi đi giấy 438 đồng. Trời ơi nó khóc hoài à. Thôi đi về để mẹ trả lại tiền cho. Trả không? Con không thích nữa thì sao? Thì về mẹ trả lại tiền cho. Trời ơi nó khóc hoài à. Chưa mua cho em. Mua cho em à. Thì Noel mua đi. Trời ơi nó già rồi. Nó già rồi, nó gần 21 tuổi rồi. Nó học đại học năm thứ 3 rồi. Mà bây giờ nó cứ tối ngày nó chơi game. Rồi 2-3 năm rồi mà còn chưa mua cho em này. Đợi 2-3 năm rồi, mình thích thì mua đi. Giờ làm có tiền đó, thích thì mua đi. Trời ơi, đi vô nhà Tư đó Không có, đâu biết Ủa, giờ sao không phải mua đâu. Tại vì con mới khai thuế ở đây con được, con mua chắc cũng được. Con mua năm ngoái không được thì con mua năm nay được, con hỏi con coi. Sắp sửa cho đợt nữa. Đợt tư. Ủa? Hôm qua ba nói. Chưa tập tư hả? Cái này mới có đợt 3 à. Mà nghe nói có một đợt 4. Sao nó còn 4 này? Không còn mẹ không biết mà đi đâu nữa. Sẽ tặng sau mẹ thi 4 này nữa nè. Cái gì cái này phải để ngay giữa rồi. Nó đang để đây nó hơi chơi. Chỉ ghét ra cái khúc này qua hơi 3-4 em. Giờ này thì đỡ, buổi chiều mà ra xe người ta đi làm về ra không được. Ra đây nữa này, ra cái kia 3-4 em. Này xe nhắm nhắm người ta. Mình nghĩ là mọi xe đi luôn, không có sai thế đi. Đứa sao bây giờ? Giờ mẹ chọn nào? Mẹ chọn này rồi mẹ chọn phong đổi tay kia. Là cái nào? Phong đổi tay không Mày mang cả hai cái đi. phải. Mày chọn cái này. Con ở nhà đâu có nghe, ở nhà không ở nhà không nên nghe. Chỉ khi nào đi ra ngoài đi làm kia mới nghe thôi. Con ở nhà con nghe không có, ở nhà một mình thì mình mở bình thường, mình mở lớn ở nhà mình nghe hoài cái đó lỗ tai không có tốt đâu. Tại vì đi làm này kia nó ồn ào mình không có nghe được, mình mới chùm cái đó vô mình nghe. Con phải bé rồi được. Sao mình nghe tưởng thì gắn cho nó ngắn lại. Gắn lại nè.
mà nó đau. Đầu con to rồi con nhận ra. Mình mang mấy cái thịt vô chất này rồi chiều với mấy cái nồi đó, với mấy cái đồ kia vô. Sẵn ve cái đuôi nè, mình cứ thế mình bỏ vô. Thì con. Nóng quá. Nóng quá. Rồi nó đổ rách cái này luôn. Mỗi lần đi nắng về là mệt mỏi là buồn ngủ. Ôi sao lại không quay được vậy? Sao vậy? Mang cái nước vô Vi ơi. Mang cái nước vô. Sao? Mang cái nước vô tự đưa để cái hộp nó lên đây cho mẹ. Cái nào? Cái nước vô, tự cái nước để ngoài nó hư.
Hả? Mình uống sữa nước nè. Cái mà có